Clip này sẽ dành cho anh em nào vẫn còn tin vào coi công nghệ. Không dài dòng nữa thì AI agent sẽ là trend sắp tới, nhưng mà privacy nó cũng rất là quan trọng. Thời điểm hiện tại anh em có thể xem là đang chân của uptrend. Thì trong cái uptrend sắp tới á, những cái thực thể mà anh em đối đầu á, không chỉ là những cái thực thể có cảm xúc như là quỷ, hay là whale, mà nó còn là hàng ngàn dòng code được set up vô một cái máy tính, hay có thể hiểu là AI agent. Vậy tại sao ngay từ ban đầu mình nói là privacy nó lại liên quan tới AI agent? Thì anh em cũng đã biết là trong cái thời đại công nghệ này, thông tin cũng được xem là một loại tài sản có giá trị. Thằng nào có nhiều thông tin hơn, có nhiều insight hơn thì thằng đó chắc chắn sẽ thắng trong cái game. Bất kể đó là game tài chính hay là game nhỏ nhặt trong cuộc sống. Anh em thử tưởng tượng thôi, có hai thằng đang cua một nhỏ con gái. Thằng A thì có nhiều thông tin, có nhiều kiến thức hơn thằng B, thì nhỏ con gái sẽ chọn A, đúng không? Trong AI agent nó cũng vậy. Thì một con AI agent tốt á, nó sẽ là một con AI agent chứa nhiều thông tin. Nhưng mà ngặt một cái á, là trong cái không gian mạng này á, nếu mà anh em sở hữu một cái con AI agent đi, thì những cái thông tin của anh em nằm trong cái con AI đó nó sẽ không được bảo mật nè. Nó không thực sự là của riêng anh em. Đặc biệt là gần đây có những cái news, có những bài báo á, nói là những cái thực thể lớn như là Google, OpenAI nó đang kiểm soát, nó đang thao túng cái việc mà những cái thông tin lớn đó. Hay là như một cái thằng mà bự bự nào đó về mạng xã hội nó nói là nó bị hack, nhưng mà thật ra nó đi bán thông tin của người ta. Cho nên là cái vấn đề về privacy ở thời điểm hiện tại và nhiều năm sắp tới á, nó sẽ được chú ý rất là nhiều. Và đó cũng là lúc mà những cái thằng công nghệ mà anh em tưởng chừng nó như là gác gửi, nó thực sự phát huy tác dụng. Thì ba thằng đó đây, thì mình sẽ lấy một vài ví dụ về ba thằng để cho anh em dễ hiểu hơn nha. Đầu tiên là FHE, một narrative nổi lên từ đầu năm nay. Thì ý tưởng của thằng này khá hay, vì anh em biết để một con AI, bất kể là AI chatbot như là ChatGPT hay là AI mà để train hình ảnh như là Midjourney, thì nó đều trải qua ba quá trình là đầu vào, quá trình xử lý tính toán với lại cho đầu ra. Vấn đề ở đây là trong quá trình xử lý tính toán, cái thông tin mà anh em đưa vô lúc đầu á, nó có thể bị đánh cắp bởi bên thứ ba, hoặc là chỉnh sửa để mà cho ra kết quả sai. Cái này nó giống như là điều hướng dư luận hay là điều hướng đám đông á. Thì FHE nó sẽ giải quyết được cái vấn đề này bằng cách là nó sẽ giải mã những cái thông tin mà anh em đưa vào. Nhưng mà khác một chỗ á, là những cái cách phổ biến bây giờ á, là khi mà anh em đưa vào nó sẽ giải mã ra, sau đó nó mới tính toán. Còn FHE thì không. Thì lúc mà nó đưa vào nó sẽ nói với mấy thằng kia là: ê, tụi mày tính toán thôi chứ tụi mày không được giải mã rồi nha, tao cấm tụi mày giải mã ra. Thì đó, thì cái cách hoạt động của FHE là như vậy. Thì đó là điểm mạnh của FHE. Thì hiện tại trên thị trường đang có những cái bên phát triển cái này như là Zama nè, Privacy. Họ còn có kế hoạch là đưa FHE trở thành một cái FHE EVM luôn, như cái cách mà Cypher đang làm. Một FHE EVM được phát triển bởi Zero One Lab. Trong lúc mà nhiều coi công nghệ ngoài kia quằn như con chó, thì DAI với công nghệ giữ giá và tăng giá của mình hứa hẹn sẽ đá người ta khỏi top AI và mang Gen AI quay trở lại. Để thực hiện được tham vọng này, họ bàn tròn nay đã có thêm Aptos, một layer 1 cũng sở hữu cho mình công nghệ tăng giá, đã chính thức bắt tay với DAI để cùng nhau đem Gen AI bùng nổ trở lại. Chưa dừng lại ở đó, Nia, một layer 1 và cũng là món quà của nhiều anh em Việt Nam mùa trước, nay đã có mặt tại đây để cùng nhau cho thị trường thấy được như thế nào mới là AI. Vậy mới thấy DAI đại diện cho câu nói người thành công luôn có lối đi riêng, không cần VC, tao vẫn có thể up. Ủa, hết rồi hả? Thì tiếp theo là ZK. Cái này chắc cũng đã quen thuộc với anh em quá rồi, tại vì mình biết đa phần anh em xem video này ít nhất một lần trong bọt cũng có ZK tặc nét, đúng không? Thì giỡn á, thì cái clip này mình sẽ không có nói là ZK là cái gì, rồi có bao nhiêu loại ZK, mà mình sẽ lấy một cái ví dụ thực tế là ZK áp dụng vô AI agent như thế nào nha. Anh em nghĩ sao nếu mà có một con AI nó cầm tiền của anh em đi đầu tư? Tất nhiên là sau này sẽ có, nhưng mà cái vấn đề mà đáng lo ngại ở đây á, là về privacy. Liệu có ai biết password để mà đăng nhập vô cái con AI này không? Liệu cái con AI này nó có thực sự thuộc quyền sở hữu riêng của anh em không? Nếu không thì tiền của anh em mất rồi sao? Đúng không? Thì ZK nó sẽ giải quyết những cái nỗi lo này của anh em bằng cách là nó sẽ tạo ra một cái chứng minh là anh em sẽ sở hữu cái mật khẩu này mà không cần phải gõ đầy đủ mỗi lần mà gõ đầy đủ mật khẩu mỗi lần mà anh em đăng nhập vô con AI agent này. Thì nó sẽ bớt đi cái nỗi lo về cái việc mà bị đĩa bát như là trong tiệm net hồi xưa, hay là nói đúng hơn là trong cái không gian mạng này không phải là có người đứng nhìn thì anh em mới bị đĩa đâu. Có những cái phần mềm mà nó ghi lại những cái lần anh em đăng nhập á, thì nó sẽ scan nhiều lần rồi xong nó biết được password của anh em, đúng không? Thì đó, thì ZK nó giải quyết được cái vấn đề này. Thì tiếp theo là T, nó viết tắt của từ transparency, execution, environment đúng không? Environment.
Thì cái từ khóa này nó đã có từ rất lâu rồi. Mình nhớ không nhầm là hồi xưa thằng Automata nó đã làm, lúc đó là nó làm cho mấy cái smart contract thôi. Nhưng mà bây giờ cái từ khóa này nó đã lấn sang cho mấy con AI agent rồi. Lấy một cái ví dụ cho anh em luôn nha. Trước tiên á thì mình sẽ giải thích sơ là Ti nó là cái gì nha. Thì anh em cứ tưởng tượng là anh em sẽ set up con AI agent, anh em sẽ quăng một đống dữ liệu vô. Trong đó có cái khóa của anh em đó nha, có những cái dữ liệu mà nhạy cảm của anh em. Thì Ti nó sẽ trong một cái vùng tính toán, Ti nó sẽ tách một cái vùng nhỏ ra, nó lưu trữ cái key của anh em ở trong đây, những cái dữ liệu nhạy cảm như là hôm qua coi phim Z mấy giờ kiểu vậy. Giỡn á. Thì cái vùng bự này nó sẽ tính toán, nó sẽ chạy setup, xử lý những cái thông tin mà anh em cần. Giống như là anh em giao dịch arbitrage đi, anh em kiếm mấy cái khoản chênh lệch nhỏ nhỏ để mà anh em giao dịch, ăn chênh lệch nhỏ nhỏ trên các thị trường vàng, dầu, bạch kim gì đó tùm lum luôn. Thì những cái dữ liệu đó nó sẽ tính toán, nhưng mà nó vẫn giữ một cái phần nhỏ ở đây là giữ cái key, cái mật khẩu hoặc là dữ liệu nhạy cảm của anh em. Thì đơn giản nó lại vậy. Nghe thì nó có vẻ high conviction quá đúng không? Nhưng mà thường mấy kèo mà high conviction quá thì nó nghe nó cứt chó lắm. Và cuối cùng là MPC. Thì thằng này anh em có thể biết nó qua là thằng Nilon. Nhưng mà chắc cái clip này mình không làm Nilon đâu. Tại vì thằng founder của nó có rủ anh Lợi đi bồng lại cát, nhưng mà nó chưa dẫn anh Lợi đi. Nên là chuyện nào nó dẫn đi rồi mình hãy làm nha. Này bữa thấy Mận nhắn tin xong vô coi, xong dở lên clip nói vậy luôn. Coi nào trời. Thì tóm lại trong cái video này mình muốn nói là cái trend sắp tới có thể là privacy và cũng sẽ là AI. Nhưng mà có một cái mình tiết lộ anh em tí là cái trend mà design mấy ngày nay đang nổi nè, thì nó cũng liên quan tới privacy nữa. Nên là mình không biết mình có phân run hay không, tại vì phân run là một niềm vui của mình. Nên là anh em sau cái clip này anh em hãy theo dõi mấy cái privacy như là ZK nó có thể áp dụng vô ZK ML. ML đó là Machine Learning á. Rồi FHE cũng có thể ứng dụng vô FHE Machine Learning. Rồi ZK Stack, rồi có thể là ZK với Stacknet sẽ bay trong sắp tới. Nói chung là cái clip này mình muốn nói là sắp tới là trend privacy, nên là anh em hãy tập trung vô nó đi. Tại vì kiếm được tiền mà không giữ được tiền thì nó ngu lắm. Ok, thì clip chỉ tới đây thôi. Cảm ơn anh em đã xem tới thời điểm hiện tại. Nếu mà anh em thấy thích thì hãy cho anh em Á Chính tụi mình một like đúng không ta? Ở trên đây là một like đó coi. Một like đúng không? Một like và một subscribe để anh em mình có động lực làm những cái video tiếp theo trong cái mùa uptrend nha. Tại uptrend tụi mình cũng đi kiếm kèo chích mẹ luôn, kiểu vậy. Ok, bye bye anh em.